Đang ngồi đây chờ con cháu về ăn Tết đây. Cụ già 94 tuổi đang ngồi chờ con cháu về để ăn Tết. Núi non sông nước, cỏ cây hoa lá. Sen cá hoa không có gì cả. Mẹ tôi 94 tuổi vàng, ơn nhờ phúc đức tổ tiên vun trồng. Cây gốc lớn đã to nhành, xanh ngọn đời vui tươi nên hạnh phúc tràn đầy. Đức Khải Sơn Công, công của tổ tiên, cao như núi, rộng như biển. Bức tranh Vinh Quy Bái Tổ. Bức tranh Thủy Mặc, Sơn Thủy Hữu Tình. Chín tư tuổi ngồi chờ con cháu về ăn Tết. Sen quốc hoa, sen Việt Nam là quốc hoa, cá hoa.